Xin chào và cảm ơn khán giả của Vietnam Innovators đã quay trở lại với chương trình của tuần này. Mình là Ruby Nguyễn, host của chương trình. Và gần đây thì Ruby hay nhận được một số đóng góp từ khán giả với mong muốn có cơ hội được nghe chia sẻ từ các chuyên gia trong lĩnh vực về công nghệ tại chương trình Vietnam Innovators nhiều hơn. Và đó là lý do tại sao ngày hôm nay Ruby có một khách mời rất đặc biệt. Đó là anh Nam Ma, chuyên gia trong lĩnh vực về khoa học dữ liệu, hiện đang là Head of AI and Data Lab, tạm dịch là Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Dữ liệu và Trí tuệ nhân tạo từ VNG. Trước khi bắt đầu cuộc phỏng vấn ngày hôm nay, Ruby xin được gửi lời cảm ơn tới nhà tài trợ Nescafe đã tài trợ cho tập podcast này. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng với anh Nam trao đổi về một chủ đề có thể nói là rất là thời sự trong lĩnh vực về công nghệ trong những năm gần đây. Đó là chủ đề về Digital Identity, tức là danh tính số. Xin chào anh Nam và cảm ơn anh đã dành thời gian cho Ruby cũng như là Vietnam Innovators. Xin chào Ruby, thì hôm nay thì Nam rất là vui được ngồi ở đây trong cái chương trình Vietnam Innovator để cùng chia sẻ về những cái sản phẩm cũng như công nghệ mà ứng dụng trong cái cuộc sống của mình. Thì hiện tại thì về bản thân Nam thì Nam đang là head của VNG Data and AI Lab. Đồng thời thì mình cũng đang cần dẫn dắt một cái team để mà phát triển một cái sản phẩm dành cho cái việc định danh số, đó là TrueID. Thì trước đây thì mình có học và tốt nghiệp tiến sĩ ở Mỹ năm 2013, sau đó thì có tham gia vào một số cái công ty startup cũng là về data với lại trí tuệ nhân tạo ở Silicon Valley và Việt Nam luôn. Ruby thấy anh Nam trước buổi ngày hôm nay Ruby có đi stalk, tức là đi quan sát, tò mò tìm hiểu thêm về tiểu sử của anh Nam, thì Ruby thấy anh Nam có dành khá là nhiều thời gian công tác và làm việc tại những công ty công nghệ cũng có tiếng tại Silicon Valley. Thì câu hỏi mà Ruby rất là tò mò muốn hỏi anh Nam đó là lý do gì khiến cho anh quyết định quay trở về Việt Nam và tham dự vào công việc hiện tại của mình tại Việt Nam? Cái việc mà mình về Việt Nam thì nó đến từ hai cái. Một, thứ nhất đó là tại vì hồi xưa là mình đi học thì có học bổng của chính phủ Mỹ để mà qua học tiến sĩ, thì có một cái điều khoản là mình phải sau khi xong thì mình phải về Việt Nam 2 năm. Nhưng mà đồng thời thì thực ra là sau hồi xưa lúc mà mình xong 2 năm thì mình đã có cái H1B để mà quay trở lại Mỹ để làm việc cho các công ty ở bên kia rồi. Nhưng đúng thời điểm đó thì lại có một cái anh là ảnh cũng mới vào Việt Nam và ảnh dụ dỗ mình đó là tham gia vào một cái startup của ảnh để mà giải quyết cái bài toán rất là hay, sử dụng dữ liệu với lại AI luôn mà cho cái emerging market, ví dụ như ở Việt Nam. Thì cái đó là một cái mà lúc đó mình cảm giác đó là một cái bài toán cực hay, và mình cảm thấy là nếu như mình ở lại mình tham gia vào cái này thì mình sẽ tạo ra được cái impact, một cái ảnh hưởng gì đó rất là lớn, và có thể là nó mình cảm thấy rất là excited, rất là vui, rất là hứng thú cái đó, và đó là cái cơ duyên mà sau đó là mình bị dính ở Việt Nam luôn. Thế thì phần tiếp theo thì Ruby rất là hy vọng có cơ hội có thể học hỏi thêm từ anh Nam về chủ đề của ngày hôm nay, đó là về Digital Identity, là danh tính số. Có lẽ là trong ngành của anh Nam thì mọi người đều biết Digital Identity là gì rồi, đúng không ạ? Tuy nhiên thì dành cho lợi ích của những khán giả của Vietnam Innovators chưa có quá nhiều tiếp xúc với lĩnh vực này, cũng như bản thân Ruby thì Ruby cũng có nghe, cũng có đọc về nó, nhưng mà không thể nói là mình rất là hiểu nó được. Thì đầu tiên Ruby có một câu hỏi gọi là vỡ lòng dành cho anh Nam là Digital Identity là gì và tại sao nó rất là quan trọng. Ruby có thấy mọi người đều nói tới tầm quan trọng của nó là một cái chìa khóa để mở ra cánh cửa cho nền kinh tế số. Thì hy vọng anh Nam có thể chia sẻ thêm ạ. Thì đúng như mọi người thấy là cái danh tính số nó đến từ hai cái yếu tố là danh tính và số. Thì mình bắt đầu từ một cái danh tính trước ha. Thì danh tính rất là đơn giản trong một cái cuộc sống hàng ngày của mình á. Thì danh tính là một cái yếu tố mà nó gắn liền với mình, nó cho biết là bản thân mình là ai. Thì điều đó rất là quan trọng trong tất cả những cái hoạt động cũng như là trong cái giao dịch tương tác hàng ngày của người và người. Chắc là mọi người cũng hình dung rồi ha, mình sẽ cần phải có một cái là chứng minh nhân dân nè, có cái giấy khai sinh nè, rồi sau này mình có passport. Thì đây là những cái mẫu giấy cực kỳ quan trọng để mà luôn luôn gắn liền với mình, để mà khi mà mình đi bất cứ đâu, đi vô sử dụng bất cứ dịch vụ gì bên ngoài tương tác với ai thì mình sẽ cần một cái giấy tờ chứng minh là mình là ai. Thì tương tự như vậy, khi mà mình nói đến danh tính số thì nó chính là một cái mẫu thông tin cho biết mình là ai ở trên môi trường số. Nó đơn giản vậy thôi. Thì khi mà với cái nền kinh tế mà số mà ngày càng bùng nổ, đặc biệt là cái Covid vừa rồi thì gần như là tất cả những cái mà tương tác rồi giao thương này nọ mình dần dần mình chuyển qua bên môi trường số hết. Thì như vậy làm sao đó mà mình biết được mình là ai
bạn đó là ai ở trên môi trường số. Một cái xu hướng rất là gần đây mà mình cũng thấy trong một năm qua đó là việc ngân hàng đã bắt đầu cho phép mở tài khoản ngân hàng hoàn toàn online, không cần phải ra quầy nữa. Thì ít nhất là người ta cũng cần biết là cái bạn này, cái người mà mở tài khoản đó chính là người như thế nào, là định danh là gì, số chứng minh nhân ra sao, có đúng là chủ của cái số chứng minh nhân đấy hay không. Ngay cả trên môi trường online mình phải có những cái kết nối đáng tin cậy, có thể xác định thực được của cái môi trường offline mình đưa lên online, thì nó mới tạo ra một cái nền tảng tin cậy, đúng không? Tạo điều kiện cho cái nền kinh tế số nó được bùng nổ hơn. Ruby vẫn còn phần thứ hai của câu hỏi mà ban nãy Ruby dành cho anh Nam, đó là tại sao rất là nhiều chuyên gia trong lĩnh vực này có nói rằng đây là cánh cửa để mở ra nền kinh tế số. Nó có tác động như thế nào đối với nền kinh tế số ạ? Thì cái lý do mà Nam nói là cái danh tính số chính là một cái chìa khóa để mở ra cho nền kinh tế số. Tại vì đối với nền kinh tế số là tất cả những cái giao dịch là diễn ra online hết, và mình thực sự mình không biết được chính xác người nào đang cần thực hiện giao dịch đó. Và nếu như mình không có một cái hạ tầng, một cái cơ chế để mà xác thực, để mà kiểm tra được chắc chắn là ai đang thực hiện cái giao dịch online này thì đó là một cái môi trường cực kỳ nguy hiểm để mà cho những cái giả mạo, gian lận, lừa đảo. Mà một khi mà một cái môi trường mà nó không an toàn thì nó chắc chắn sẽ không bao giờ gọi là tạo điều kiện để mà cho những cái giao thương hay những cái tương tác nó diễn ra một cách quy mô lớn và nhanh chóng, thuận tiện được. Thì giống như hồi nãy mình có đưa ra ví dụ khi mà mình mở một cái tài khoản, làm sao mình online, hoàn toàn online, không có người kiểm tra, thì cái công cụ đó phải biết được chắc chắn là ông này đó là ổng có giả mạo, ổng có phải là một cái tội phạm hay không, ổng đã từng mở tài khoản trước đi hay chưa, thì tất cả những cái yếu tố đó là yếu tố rất là cần thiết để mà đảm bảo ra là một cái kết nối rất là an toàn giữa cái người sử dụng với là cái dịch vụ mà được cung cấp. Ruby thấy đây là một cái cải tiến về công nghệ rất là quan trọng, đặc biệt là với những người dùng như là Ruby xài thẻ tín dụng đã có rất nhiều lần đang đêm sáng hôm sau thức dậy thấy tài khoản mình đi mất mấy chục triệu, ai đó mua sắm ở bên Mỹ hay bên Nhật gì đó. Chính xác. Thì đó chính là một trong những cái mục tiêu mà của cái định danh số nó cần phải làm đó. Tức là mỗi khi mà mình thực hiện cái giao dịch đó thì chắc chắn là mình cần phải biết chắc, mình cảm thấy nó nghi ngờ, mình phải xác thực một cái là đây có phải là cái ông chủ sở hữu cái tài khoản đó hay không. Còn khi mà ví dụ như trong trường hợp mà tất cả những cái hoạt động này mà được thực hiện offline ở ngoài quầy thì mình sẽ gần như mình không gặp các cái trường hợp như vậy, đúng không? Bản thân Ruby phải đi ra ngoài ngân hàng gặp trực tiếp face to face với một cái bạn nhân viên thì bạn nhân viên đó chắc chắn là Ruby chính là cái người chủ sở hữu của tài khoản này và được thực hiện các cái giao dịch này. Vậy thì chúng ta sẽ đi sâu hơn về cái bài toán mà anh Nam giải quyết cụ thể, đó là với True ID. Thì True ID cụ thể giải quyết bài toán như thế nào trong lĩnh vực về danh tính số, và tại sao V&G lại quyết định đầu tư vào cho True ID? Bên cạnh đó thì Ruby xin phép tham Nam hỏi tò mò thêm, đó là khách hàng của True ID là ai và tại sao họ sử dụng sản phẩm dịch vụ này? Thì True ID được sinh ra là để cung cấp các cái công cụ, các cái công nghệ, sản phẩm để mà tạo ra cái hạ tầng, những cái kết nối danh tính số như thế này. Thì cái việc ra đời của True ID nó tương đối, nó cũng khá là tình cờ. Nói tình cờ cũng không đúng, nhưng mà bản thân team cái Data Lab của Nam ban đầu ở V&G thì được thành lập để bao gồm những cái người chuyên gia về trí tuệ nhân tạo, về dữ liệu, để mà phát triển các cái sản phẩm về phân tích dữ liệu cũng như là trí tuệ nhân tạo, phục vụ cho việc tự động hóa và tối ưu ở trong trong mảng game và payment của V&G. Thì đến khoảng năm 2019 thì đến lượt là ZeroPay, là một cái ứng dụng một cái ứng dụng payment, một cái ứng dụng bên tài chính. Họ muốn có nhu cầu là phải xác thực khách hàng lên sử dụng dịch vụ của họ. Đây là một cái dịch vụ mà mình phải làm được tự động, và muốn được tự động thì nó đòi hỏi rất là nhiều cái công nghệ về trí tuệ nhân tạo bên trong. Thì tình cờ thì team gọi là Data Lab lúc đó thì đã có sẵn các cái chuyên gia về AI rất là giỏi, và thế là Nam tập hợp mọi người lại và kêu thôi mình sẽ làm bài toán này đi, và đó là sự ra đời ban đầu của Ruby. Thì cái câu hỏi tiếp theo của Ruby là về cái giá trị của Ruby đem lại, đúng không? Thì tương tự là mình cứ tưởng tượng ở thời điểm đó ZeroPay họ sẽ phải cần xác thực hàng trăm ngàn người dùng của ZeroPay mỗi tháng, thậm chí là lên hàng triệu. Mà nếu như mình làm cái này và bằng thủ công bằng tay thì nó sẽ mất cực kỳ nhiều thời gian và công sức, và mình phải cần một cái đội chắc phải hàng chục hoặc là hàng trăm
các cái nhân viên để mà thực hiện việc đó ngày đêm. Nó cũng không có trả lại kết quả ngay cho bạn, cho user nữa, thì nó cũng ảnh hưởng đến cái trải nghiệm của người dùng. Thì đây là cái giá trị gọi là hiển hiện trước mắt mà mình có thể thấy được, đó là tiết kiệm chi phí cho nhân viên, và thứ hai là đem lại cái trải nghiệm người dùng tốt hơn. Tuy nhiên đó không phải là một cái giá trị duy nhất mà cái TrueID đem lại. Mình còn có thể có những cái giá trị mà nó khó nhìn hơn, nhưng mà nó lại thực ra nó là to lớn hơn và nó lâu dài hơn. Đó là mình giúp ngăn ngừa tất cả những cái mối nguy hiểm của việc lừa đảo, gian lận, giả mạo. Mình tạo ra một cái môi trường, một cái kết nối cực kỳ an toàn, mà từ đó là sẽ là giúp thu nhận user rất là nhanh chóng và chấp thuận là cho họ đi qua rất là nhanh. Thì khi đó thì họ sẽ có cơ hội để mà bùng nổ ra, họ có thể là gọi là grow, tăng trưởng cái user base của họ rất là nhanh. Khi mà bắt đầu dịch bùng nổ thì chính phủ là phải ngăn sông cấm chợ, phải ngưng tất cả các hoạt động kinh doanh. Tại vì nếu như không làm vậy á, thì dịch sẽ lây lan nguy hiểm và gây gọi là hậu quả rất là khôn lường. Cái biện pháp cuối cùng trong cái Covid đó chính là họ phải tiêm vaccine. Một khi mà mọi người đã được tiêm vaccine rồi thì lại mở cửa trở lại, mọi người lại được đi lại hoạt động, chúng ta lại có cái buổi nói chuyện hôm nay bình thường. Thì TrueID cái tưởng tượng là nó sẽ giống như một cái liều vaccine đó, là đem lại một cái hạ tầng nào đó đảm bảo cho cái sự an toàn, để mà việc tăng trưởng sẽ không bị gây ra những cái nguy hiểm nữa. Rất là thích ví dụ của anh Nam khi mà so sánh digital identity với vaccine để tạo ra một cái niềm tin tất cả mọi người đã có một cái sự an toàn nhất định để mà mình có thể vận hành nền kinh tế số. Tức là Ruby hiểu TrueID được sinh ra từ trong nhu cầu của V&G, đó là muốn phục vụ cho hoạt động của ZaloPay. Tuy nhiên thì sau khi một thời gian mình phát triển được TrueID rồi thì mình thấy là ZaloPay là một khách hàng nội bộ rất là quan trọng, đúng không? Thì bên cạnh ZaloPay thì hiện tại bây giờ có những khách hàng nào nữa đang sử dụng dịch vụ của TrueID ạ? Khi mà TrueID mà phát triển cái sản phẩm này phục vụ cho ZaloPay sau khoảng 6 tháng, mình thấy các cái sản phẩm này là mình làm là đều đáp ứng rất là tốt các cái yêu cầu, độ chính xác cũng rất là cao. Thì mình nhìn ra ngoài mình thấy không phải chỉ có ZaloPay mới có nhu cầu này, mà nó sẽ tất cả những cái doanh nghiệp khác, những cái ngân hàng, những cái tổ chức tài chính, những cái ứng dụng nào mà cái đòi hỏi là cần phải có nhu cầu là xác thực người dùng online thì sẽ phải đều cần đến một cái sản phẩm như vậy. Và đó là lý do tại sao chúng tôi TrueID lại đem cái này đem ra ngoài phục vụ cho các cái khách hàng bên ngoài. Cái tập khách hàng đầu tiên thì mình cũng thấy rõ là nó nằm trong cái lĩnh vực tài chính. Tại vì lĩnh vực tài chính là lĩnh vực mà khi mà họ thực hiện online thì sẽ có rất là nhiều lỗ hổng, có rất là nhiều cái không gian để mà và động lực để mà có lừa đảo, gian lận này nọ đó. Thì quy mô người dùng cũng rất là lớn. Thì nếu như mình tạo ra được một cái sự kết nối, tạo ra một cái nền tảng để mà người dùng có thể lên mở tài khoản, thực hiện giao dịch nhanh chóng, dễ dàng, thì đó chính là cái nơi mà có giá trị đầu tiên và có nhu cầu lớn nhất ở hiện đó. Thế cho phép Ruby hỏi anh Nam thêm là không biết ở Việt Nam ngoài TrueID thì có sản phẩm nào tương tự như TrueID đang được phát triển và đang được sử dụng bởi cả nhóm doanh nghiệp và những người dùng không ạ? Có chứ. Thực ra là lúc mà TrueID làm cái này thì ở trên thế giới vốn dĩ là các cái định danh số thì người ta cũng đi trước. Ở ngoài cũng ở Việt Nam khá là nhiều. Ví dụ như là ở trên thế giới thì họ có mấy cái bạn mà khá là nổi tiếng như là Jumio, xong rồi Authentics hay là Onfido đó. Còn ở Việt Nam thì cũng có một số bạn mà đã có mặt ở thị trường Việt Nam, nhưng mà họ cũng có thể là họ cũng hơi hướng đó là ở bên Singapore hay là ở Ấn Độ qua, thì như là Train Social hay là Hyperverse. Thì đây là những cái công ty mà có cung cấp tương tự. Vâng. Thế thì câu hỏi tiếp theo liên quan tới câu trả lời của anh Nam sẽ là thế TrueID khác với những giải pháp khác như thế nào, và tại sao mình tốt hơn? Thì ngay từ những ngày đầu thì tụi mình cũng đã xác định đó là mình phải làm cái này một cách là chuẩn chỉnh, một cách và phục vụ cho mục tiêu lâu dài. Cho nên ngay từ đầu là chúng tôi đã xây dựng cái TrueID theo rất là nhiều cái chuẩn mực quốc tế. Cái luồng mà định danh đó thì nó tương đối là nó chuẩn, nó bao gồm 3-4 step gì đó, thì gần như là
nhà cung cấp nào cũng làm vậy, nhưng mà trong đó mỗi step á, là đòi hỏi cái công nghệ như thế nào, độ chính xác ra sao, thì cái đó là cả một yếu tố mà Trudy từ những ngày đầu là tập trung vào rất là nhiều. Thứ hai á, là tại vì mình làm cái này cho những cái ngân hàng, cho các cái tổ chức tài chính liên quan rất là nhiều đến dữ liệu của cả dữ liệu cá nhân, dữ liệu sinh trắc học và dữ liệu của bên ngành tài chính đó. Cho nên mình phải tập trung rất là nhiều vào cái việc làm sao mà cái bảo mật và cái bảo vệ dữ liệu khách hàng là phải đặt lên hàng đầu. Còn cái thứ ba nữa thì ngoài ra thì ngoài những việc là mình chỉ build những cái phát triển những cái mô hình AI được không, thì mình phải xây dựng cả một cái hệ thống làm sao đáp ứng được về thời gian, đáp ứng được về các cái đi kèm các cái công cụ để mà hỗ trợ cho nhân viên, để mà họ review, họ xét duyệt, họ nhìn coi cái này là một cái công cụ tự động và cái quyết định ra tự động để mà xét duyệt cho khách hàng thì nó có đúng hay không. Và họ cần biết đó là các bạn nhân viên sẽ cần biết là tỷ lệ khách hàng chuyển đổi hoàn thành cái EQC như thế nào, trải nghiệm khách hàng ra sao, thì chúng tôi cũng phải cung cấp những cái công cụ để mà đo lường đó. Thế thì từ góc độ của một người cá nhân, một người dùng cá nhân, thì Ruby nghĩ là có hai yếu tố rất là quan trọng. Yếu tố thứ nhất là về độ chính xác của việc định danh, đúng không ạ? Yếu tố thứ hai đó là về sự an toàn, về bảo mật. Thì không biết là anh Nam giải quyết hai vấn đề này như thế nào? Có thể chúng ta nói về vấn đề về chính xác trước đi ạ. Thì cái benchmark, tức là tiêu chuẩn của sự chính xác ở trong lĩnh vực này nó sẽ là như thế nào? Và làm thế nào để mình biết là mình đạt được tiêu chuẩn đó? Cái độ chính xác thì khi mà mình làm trong cái sản phẩm định danh số này thì nó sẽ có rất là nhiều cái con số để mà đo lường cái hiệu quả hay là độ chính xác của cái luồng này. Nó đến từ cái việc là mình đo lường cái trải nghiệm khách hàng ra sao, bao nhiêu người là hoàn thành hết tất cả các bước này, hay là họ thấy khó quá họ dẹp luôn, họ không có sử dụng, họ không có làm nữa. Rồi thứ hai là một khi mà họ đã hoàn thành rồi á, thì cái engine, cái Trudy sẽ đưa ra quyết định đó là người này có vấn đề gì hay không, có rất là nhiều cái checkpoint, điểm kiểm tra để mà biết cái là từ ID của họ, với gương mặt của họ trùng nhau, rồi mọi thứ nó phải là pass hết tất cả những cái điểm kiểm tra. Thì cái việc mà Trudy ra quyết định là approve hay không á, thì độ chính xác là như thế nào, tại vì sẽ vẫn có một cái đội back office ngồi kiểm tra lại để mà chắc chắn là những cái quyết định của engine nó sẽ đúng giống là những cái quyết định của con người, thì họ mới sẵn sàng đó là cho phép đó là tin tưởng vào những cái quyết định của engine này. Tức là cái engine này nó được đào tạo bởi hệ thống con người. Ra quyết định này ban đầu quyết định bằng con người manually, đúng không? Bằng mắt. Cũng không hẳn. Lúc đầu thì chắc chắn là bên mình đã phải có những cái dữ liệu mà được label ban đầu rồi, là đây là cái chứng minh là chứng minh nhân dân mà hợp lý này, đây là một cái cặp mà chứng minh nhân dân và cái gương mặt mà có trùng với nhau, thì mình phải train tất cả những cái mô hình đó rồi đem ra ứng dụng thật. Còn một khi mà đem ra ứng dụng rồi á, thì giống như khi mà những lần đầu tiên mà một cái máy ra quyết định tự động được sử dụng á, thì con người mình cũng chưa hoàn toàn tin tưởng vào những cái quyết định đó, thì mình phải nhìn lại những cái quyết định đó có chính xác hay không, tỷ lệ bao nhiêu phần trăm là chính xác, thì họ mới gọi là tin tưởng hoàn toàn, là sau đó là không cần phải quan tâm nữa, là họ sẽ tin tưởng vào những cái quyết định của máy. Cảm ơn anh Nam chia sẻ một hệ thống khá là sophisticated, tức là rất là tinh xảo ạ. Thế thì cái phần thứ hai mà ban nãy Ruby cũng đang tò mò muốn hỏi anh Nam thêm là phần về độ bảo mật và an toàn, đúng không ạ? Người dùng đang chia sẻ với hệ thống rất nhiều dữ liệu của họ, ban nãy anh Nam cũng nói tới. Thì làm thế nào để mình bảo vệ được những dữ liệu đấy để tránh trường hợp là những dữ liệu này có thể được ăn cắp. Ruby tưởng tượng như nếu mà ngày xưa mô hình nó truyền thống hơn thì người ta có ăn cắp được một cái thẻ tín dụng của mình thì họ cũng chỉ có thể sử dụng thẻ tín dụng đấy được thôi, chứ không thể ăn cắp được những cái thứ khác. Nhưng nếu mà họ ăn cắp được cái identity của mình thì họ có thể sử dụng và access vào được rất nhiều những thứ khác nhau, có rủi ro rất là lớn đối với một người dùng. Thì không biết anh Nam có chia sẻ thế nào về phần này? Thì cái đầu tiên đó là về dữ liệu á, thì bên Trudy là cung cấp cho ngân hàng thì nó sẽ dưới hai dạng. Ví dụ mình sẵn sàng là đem cài đặt toàn bộ hệ thống đó ở trong ngân hàng, gọi là on-prem, thì dữ liệu là sẽ là thuộc về ngân hàng hết, mình không có nắm dữ liệu khách hàng gì hết. Thì như vậy là bên ngân hàng sẽ không có phải lo lắng về cái việc là dữ liệu của họ có được bảo quản, có được giữ cẩn thận hay không. Còn thứ hai thì Trudy cũng cung cấp cho khá là nhiều bên là cái giải pháp mà đặt ở trên cloud,
thì dữ liệu là cái là họ sẽ tin tưởng là Rudy đặt trên cloud, nhưng mà cái sự tin tưởng này nghĩa là nó cần phải được đảm bảo. Thì Rudy cũng đã thực hiện tất cả những cái yếu tố, đã xin tất cả những cái chứng chỉ bảo mật, xong rồi thực hiện theo đúng những cái quy trình đó, như là dữ liệu phải được mã hóa ra sao, xong rồi cả ở lúc mà lan truyền, cả lúc mà gọi là chuyển dữ liệu cũng như là lúc mà lưu trữ ở dưới thì đều phải là mã hóa hết. Cho nên dù cho nó có bị leak ra nữa thì đối tượng xấu họ cũng sẽ không làm gì được hết. Cái yếu tố thứ ba thì về bản chất của cái hệ thống định danh số, cái bước đầu tiên khi mà mình thu thập dữ liệu của khách hàng thì chỉ là để gọi là cho người ta được mở tài khoản, được onboarding thôi. Và đến sau này khi mà họ thực hiện các giao dịch thì không phải là tự động là họ sẽ được thoải mái thực hiện cái giao dịch đó, mà đối với những cái giao dịch nào mà mình cảm thấy là có nguy cơ, có cái gì đó bất thường, thì mình lại yêu cầu họ xác thực thêm một lần nữa bằng cách chụp cái gương mặt của họ, xem là có đúng là đây là ông vẫn là chủ của cái tài khoản này hay không. Thì nếu như hồi xưa không có những hệ thống này rồi bị mất một cái thẻ đi, thì cái việc là một cái người có thể dùng cái thẻ đó và đi thực hiện một cái giao dịch online, nếu như cái giao dịch đó là không yêu cầu xác thực gì hết thì coi như là người đó sẽ hoàn toàn thực hiện được điều đó. Còn đối với hệ thống mà bây giờ đã có một cái nền tảng gọi là định danh số, có cái gương mặt của Ruby giống như một cái password rồi, thì cái người đó muốn thực hiện một giao dịch đó thì họ phải cung cấp cái gương mặt của chính Ruby thì họ mới thực hiện được giao dịch đó. Nếu vậy thì Ruby hỏi tò mò chút xíu là nếu ai đó dùng ảnh của Ruby để xác nhận thì đúng, sao ạ? chính xác. Thì tất cả những cái luồng định danh này họ đều tính được hết. Tất cả những việc đó là mình sẽ có cái công nghệ nó gọi là liveness detection, là xác thực xem là cái gương mặt đó đang là cái gương mặt sống, là thực sự là Ruby đang còn sống ngoài đời, hay là họ chỉ đang cần là chụp hình gương mặt qua một cái màn hình hoặc là qua một cái hình ảnh photocopy nào đó. Thì đây là những cái công nghệ là hoàn toàn dựa vào cái trí tuệ nhân tạo. Cảm ơn anh Nam đã giúp cho Ruby hiểu thêm một chút xíu về việc này và bớt lo hơn về việc người ta sẽ sử dụng hình của mình. Rồi cái công nghệ đó của Rudy thì ở Việt Nam là cái Rudy là đơn vị duy nhất mà có được một cái đạt được đến một cái chứng chỉ gọi là iBeta 2 level 2 là của NIST, tức là của Bộ Khoa học Công nghệ Hoa Kỳ. Cái chứng chỉ này thì cho thấy là chứng minh đó là kẻ xấu không thể tấn công được bằng cách là dùng qua hình ảnh, dùng qua màn hình, chụp hình qua màn hình, hay là thậm chí là đeo mặt nạ. Rất là tinh xảo ạ. Thế ban nãy anh Nam cũng có nói chuyện tới là thực ra đây cũng là giải pháp mà có nhiều bên đã và đang phát triển. Thì anh Nam chắc là cũng đã từng nhìn vào những giải pháp trên quốc tế, thì khi mà anh so sánh với giải pháp trên quốc tế và giải pháp của TrueID thì có cái điều gì nó rất là đặc biệt, nó rất là khác biệt mà mình tạo ra bởi vì mình phát triển sản phẩm này Việt Nam không ạ? Câu hỏi rất là hay. Thì ban nãy thì mình mới vừa nói về cái việc là Rudy ngay từ đầu mình phát triển thì đã tuân theo các cái chuẩn mực quốc tế, thì mình có thể so sánh được với lại các cái giải pháp quốc tế. Đương nhiên là họ lại đi trước rồi, cho nên là rất là khó để mà so sánh. Thì cái sự khác biệt lớn nhất đến từ cái tính localization của Việt Nam, tức là có những cái đặc trưng rất là riêng của Việt Nam mình. Ví dụ như giấy tờ tùy thân, những cái chứng minh nhân cũ thì ở Việt Nam mình rất là dễ để thay đổi, chỉnh sửa. Họ có thể là gỡ cái hình chứng minh ra, dán cái hình khác vô để mà thay đổi cái danh tính của họ để mà lên mở online. Họ có thể dễ dàng là dùng viết, là dùng một cái tờ giấy gì đó dán lên, thay đổi cái số chứng minh hoặc là thay đổi cái tên của họ, đúng không? Thì tất cả những yếu tố đó thì ở Việt Nam mình nó là thực ra cái chứng minh nhân dân của Ruby anh Nam nói Ruby mới thấy là bây giờ hình nó bị long ra rồi. đó. Thì nhiều khi đó là những cái yếu tố mà các cái bạn nước ngoài họ sẽ không bao giờ gọi là có khả năng, hoặc là họ sẽ không thể nào mà giải quyết được cái việc đó. Tại vì để giải quyết được cái việc đó mình cần phải có data đủ nhiều, mình phải biết được cái kiến thức, những cái insight của cái local của địa phương thì mình mới có thể giải quyết được những bài toán đó. Thì TrueID đặc biệt là sẽ là làm tốt hơn những cái bạn ở nước ngoài ở những cái yếu tố này. Đó là lý do tại sao mà trong cái thời gian mà TrueID đem cái sản phẩm này đi ra các ngân hàng thì cũng ngồi cạnh tranh, cũng đấu nhau với lại rất là nhiều bạn của nước ngoài. Và
các bạn ở Việt Nam đều nói là Trudy là tốt hơn các bạn đó ở việc là nhận diện được những cái dấu hiệu gian lận giả mạo ở trên cái giấy tờ tùy thân. Thế thì có vẻ như là sản phẩm của Trudy nó rất là nó có sự cạnh tranh rất là tốt và khác biệt đối với thị trường Việt Nam. Còn ở một góc nhìn ngược lại thì Trudy có tham vọng để mà mang sản phẩm của mình ra cạnh tranh trên thị trường quốc tế cùng với các loại tay chơi khác trên quốc tế không ạ? Thì ngay từ đầu mình đã cố gắng xây dựng cái sản phẩm này theo một cái chuẩn quốc tế. Thì ngoài ra khi mà ban đầu thì mình lại phải muốn apply, muốn áp dụng cái Trudy ở thị trường trong nước thì mình lại phải có thêm những cái tính năng mà đặc trưng rất là riêng của Việt Nam. Thì đó là lý do mà mình cạnh tranh được với lại các bạn ở nước ngoài. Và trước khi mình có thể là đi được cho cái thị trường nước ngoài á, thì bản thân mình phải làm rất là tốt ở thị trường Việt Nam đã. Thì hiện tại là team Trudy, sản phẩm Trudy đã được phát triển theo các chuẩn mực quốc tế, là đã có những cái ưu điểm, ưu thế riêng cho thị trường Việt Nam, là đã vận hành và triển khai với rất là nhiều cái best practice, rất là những cái gọi là kinh nghiệm vận hành, rồi làm sao để mà vừa đảm bảo được trải nghiệm khách hàng, vừa chống gian lận giả mạo. Thì team Trudy giờ khá là tự hào là giờ đủ lớn để mà mình bắt đầu mình đi ra nước ngoài rồi. Thì mình cũng bật mí nhỏ nhỏ là trong mấy tháng qua thì team cũng đã bắt đầu trong một cái quá trình đó là làm sao để mà đưa sản phẩm Trudy ra bên ngoài. Chắc là sớm thôi, trong vòng đầu năm sau thì mình sẽ có một cái, mình sẽ biết đến có một cái sản phẩm định danh của VNG mà được triển khai ở các cái nước từ Đông Nam Á, hoặc là thậm chí là ở ngoài Đông Nam Á. Sau khi mà nghe anh Nam chia sẻ rất là nhiều những hành trình làm sản phẩm của mình từ đầu tới giờ, thì Ruby thấy là công nghệ là yếu tố cốt lõi nhất của sản phẩm True ID. Thì không biết anh Nam có thể chia sẻ thêm về chiến lược với công nghệ của mình, làm thế nào mình tạo ra được một sản phẩm nó có ưu thế lớn như vậy mặt công nghệ, và đâu là những thử thách và thuận lợi mà đội ngũ công nghệ của anh Nam đang giải quyết và đối diện hàng ngày ạ? Đối với đúng là khi mà mình làm các sản phẩm công nghệ á, thì cái yếu tố mà cạnh tranh, mà cái yếu tố cốt lõi nhất chính là cái công nghệ lõi bên dưới. Thì Trudy khá là tự hào là mình xây dựng sản phẩm với những cái công nghệ rất là vững mạnh ở phía sau. Và cái chiến lược, khi mà mình nói đến chiến lược, thực ra chiến lược mình lại quay lại với những cái nguyên lý rất là nền tảng, đó là muốn có một cái sản phẩm tốt, muốn có công nghệ mạnh thì mình phải xuất phát từ những con người giỏi. Thứ hai thì khi mà mình làm công nghệ không thì chúng ta thì Trudy sẽ không có ngồi ở nhà đóng cửa rồi phát triển công nghệ, tự nghĩ ra những công nghệ, mà chúng ta cần phải đi ra ngoài làm rất là sát với khách hàng, rồi biết được cái nhu cầu bài toán của họ thực sự là cái gì, để mà từ đó mình phát triển cái công nghệ mà giải quyết được đúng cái nhu cầu của khách đó. Thì khi mà cái vòng vòng lọc để mà nhận được phản hồi từ khách hàng càng nhanh đó, thì cái công nghệ và cái sản phẩm của mình sẽ lúc càng hoàn thiện nhanh hơn. Thì đó là một cái yếu tố thứ hai. Còn yếu tố thứ ba thì cái này có lẽ là cũng hơi là đặc trưng riêng của team. Thì Trudy được một cái lợi thế là rất là được sự ủng hộ của lãnh đạo của VNG. Cụ thể đây là của anh Lê Hồng Minh, CEO và founder của VNG. Thì anh Minh luôn luôn lúc nào cũng khuyến khích, thử thách và khuyến khích Trudy là tập trung vào những cái công nghệ lõi, tập trung làm sao để mà xây dựng được những cái sản phẩm gọi là world class, có chất lượng hàng đầu. Thì đó là lý do tại sao mà trong năm qua là Trudy thật ra cũng không có đi ra ngoài quảng bá hay là chào bán nhiều, mà tập trung rất là nhiều vào xây dựng cái sản phẩm và đi triển khai với những cái khách hàng cốt lõi hiện tại của mình. Thì mặc dù vậy mặc dù mình không đi quảng bá, không đi chào bán nhiều, nhưng thực ra là cũng có rất là nhiều doanh nghiệp, rất là nhiều ngân hàng tìm đến, tìm hiểu, hỏi và thử nghiệm. Và rất là thú vị là gần như là trong tất cả những cái lần đó là sau khi họ đã thử sử dụng của Trudy và đánh giá với các đối thủ khác với các nhà cung cấp khác, thì cuối cùng họ đều chọn Trudy hết. Tại vì Trudy là đều cho thấy những cái chất lượng vượt trội so với những cái doanh nghiệp khác. Thì có lẽ là hiện tại như vậy có vẻ là
Trudy Nam nghĩ là Đã với được những cái tốt công hơn. nghệ mà sản phẩm là đủ mạnh rồi thì chắc là sắp tới sẽ phải đẩy mạnh quảng bá nhiều hơn. Yeah. Cảm ơn anh Nam đã chia sẻ, rất là thú vị ạ. Bữa lâu Ruby cũng có mời một khách mời là một lãnh đạo bên ngân hàng của MB là Military Bank, thì em nghĩ là cũng một cái tư tưởng khá là tương tự, đó là mình đầu tư thật là mạnh vào xây dựng công nghệ lõi trước. Sau đó thì cái việc mà bài toán kinh doanh nó sẽ được giải quyết là bước tiếp theo. Thì anh Nam vừa nói tới câu chuyện về công nghệ, và câu chuyện về công nghệ đằng sau đó là những nhân tài về công nghệ, đúng không ạ? Thì câu hỏi đầu tiên của Ruby dành cho anh Nam đó, làm thế nào để anh có thể thu hút những nhân tài về công nghệ mà có thể xây dựng ra sản phẩm world class như anh nói tới. Và thứ hai đó là không biết là đội ngũ của anh gồm có những ai, bao nhiêu người, làm những bộ phận gì ạ? Đúng chính xác như Ruby nói, thì khi mà mình muốn phát triển những cái công nghệ lõi mà chất lượng cao thì đằng sau nó phải là một cái đội ngũ rất là giỏi, world class. Để mà mình thu hút được những cái bạn này á, thì mình sẽ phải quay lại là làm thế nào để mà tạo ra động lực cho họ. Tại vì muốn tạo ra sản phẩm giỏi thì phải có con người tạo ra được sản phẩm giỏi, mà muốn con người tạo được sản phẩm giỏi thì họ thứ nhất là phải có khả năng, cái năng lực, thứ hai là họ phải có động lực. Thì cái yếu tố mà động lực ở đây á, cho một cái bạn nhân viên luôn đến từ 3 yếu tố. Đầu tiên là mình phải có một cái bài toán gọi là đủ lớn, đủ thử thách cho họ để mà họ giải. Thứ hai là phải có một cái team lõi, một cái gọi là những cái người đầu tiên mà họ cảm thấy là họ sẽ muốn làm cùng. Rồi, yếu tố thứ ba thì mới là gọi là liên quan đến gọi là thu nhập. Có thể là ngay từ những ngày đầu nó không thể quá cao, nhưng mà mọi người đều có niềm tin nếu như mình làm ra được những cái sản phẩm rất là tốt và sau này phát triển mạnh thì cái thu nhập nó sẽ tự động, là nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của mình thôi. Đó là cái 3 cái yếu tố mà Nam nghĩ đến cái việc là làm sao để mà thu hút và giữ chân các bạn. Trong cái quá trình làm đó là những cái mà để mà thu hút ban đầu thôi, còn trong quá trình làm đó là mình phải làm sao mà đưa ra những cái môi trường để mà họ phát huy khả năng, họ phối hợp với nhau, họ tin tưởng lẫn nhau để mà cùng nhau xây dựng được nên cái sản phẩm này. Vậy thì trong đội của anh Nam bây giờ gồm có những đội nhỏ hơn nào để phát triển ra sản phẩm này ạ? Thì để mà phát triển sản phẩm này thì rõ ràng vì cái công nghệ lõi nền tảng bên dưới á, chính là trí tuệ nhân tạo, thì đầu tiên là mình phải có những cái chuyên gia về trí tuệ nhân tạo rất là giỏi đã, thì mình mới phát triển, mình mới xây dựng lên được những cái model mà tạo ra được cái độ chính xác rất là cao. Thứ hai, một khi mình có được những cái model, những cái mô hình về AI này rồi á, thì mình lại phải xây dựng những cái hệ thống về backend này, những cái SDK ứng dụng tương tác người dùng đem triển khai cho cái doanh nghiệp. Cho nên cần một cái team rất là giỏi về software. Thứ ba sẽ là việc mình chỉ là phát triển ra được những cái công cụ này thôi, nhưng mà đem ra ngoài triển khai như thế nào, rồi khách hàng có, các cái doanh nghiệp có sử dụng cái đó một cách đúng hay không, thì mình lại phải cần thêm một cái đội đó là tạm gọi là customer success. Thì đội đó là sẽ đi ra ngoài và tư vấn, tương tác với khách hàng rất là nhiều, làm sao để mà tích hợp cái sản phẩm của Trudy vào trong các cái business flow của họ, làm sao mà cùng với họ xây dựng lên những cái kênh mới, những cái sản phẩm mới để mà phục vụ khách hàng mà tận dụng được cái danh tính số này. Cuối cùng thì đương nhiên thì chắc chắn là sẽ có những cái bạn làm về sales và business development. Tức là anh Nam không chỉ là quản lý đội công nghệ mà thực ra là nguyên cả một business, đúng không ạ? Thì team hiện tại chắc cũng khoảng 40 đến 50 bạn, và plan của mình thì chắc chắn là sẽ grow rất là nhanh trong thời gian tới. Tại vì mình cũng đang cần, trong khoảng 1 năm qua thôi á, là cả business và cả team của mình đều tăng trưởng chắc cũng phải 3 lần. Thì sẽ phải cố gắng làm sao để mà giữ cái tốc độ tăng trưởng đó trong vòng những năm tới là ít nhất phải 3-4 năm lần. Nếu thế thì Ruby tò mò, chắc là công nghệ thì là chuyên môn của anh Nam rồi, chuyên môn sâu của anh Nam rồi, còn sau đó là phần về phát triển kinh doanh thì có lẽ là một phần mới đối với anh Nam trong dự án này. Thì anh cảm thấy đâu là thử thách của anh trong phần ngoài việc phát triển công nghệ thì phần phát triển kinh doanh nó có những thử thách nào ạ? Chắc là bên phát triển kinh doanh thì mình cái thử thách lớn nhất có lẽ là làm sao để mà
đo lường, ví dụ như bên công nghệ ha, tất cả những mọi thứ mình đều có thể đo lường được dễ dàng, là độ chính xác ra sao, tốc độ phản hồi như thế nào. Còn bên kinh doanh thì đôi khi cái việc đo lường năng lực hay đo lường được cái hiệu suất kết quả của các bạn thì nó khó hơn rất là nhiều. Tại vì một cái deal mà mình win được thì nó đến từ rất là nhiều yếu tố khác nhau. Xong rồi một yếu tố thứ hai nữa là đối với mảng kinh doanh, những cái mà liên quan đến tương tác giữa người và người á, thì 1-2 lần đầu tiên mình gặp một cái bạn mới, nó chưa có gọi là đủ để mà nói lên được quá nhiều thứ, và mình buộc mình phải làm việc với nhau khá là nhiều, 6 tháng, 3 tháng, 6 tháng, thì rồi mình mới bắt đầu biết được là cái năng lực hay là cái cách tiếp cận của cái bạn đó như thế nào. Thì có lẽ đó là một trong những cái thử thách lớn nhất khi mà mình bắt đầu quản lý các bạn làm về kinh doanh. Ban nãy anh Nam cũng có chia sẻ là mình có một đội Customer Success, là làm việc cùng với khách hàng bên ngoài, và sau đó đưa những thông tin của khách hàng đó về nội bộ của mình cho đội ngũ phát triển công nghệ để tiếp tục phát triển sản phẩm. Thì Ruby tò mò muốn hỏi thêm là đâu là case study của một khách hàng thành công nhất mà anh và đội ngũ của mình rất là tự hào về case study đó? Cái gọi là niềm vui lớn nhất đối với team chính là giúp được đem lại, nhìn thấy được những cái giá trị của sản phẩm đem đến cho khách hàng. Thì khi mà mình làm đặc biệt đó là khi mà mình làm với các cái ngân hàng thì mình rất là mong muốn thấy được là họ thành công với cái sản phẩm mình đem lại. Thì một cái trường hợp rất là cụ thể thì bên Trudy được may mắn được chọn bởi một cái ngân hàng rất là lớn, chắc cũng phải thuộc diện top 3 trong số các ngân hàng thương mại cổ phần ở Việt Nam. Thì cách đây khoảng hơn 1 năm thì rất là may mắn là họ đã chọn Trudy sau khi đánh giá, sau rất là nhiều tháng đánh giá với chắc phải hơn 10 các cái vendor khác nhau. Chúng tôi là Trudy đi theo rất là sát với lại bên họ để mà tìm hiểu xem hiện tại họ đang có những cái quy trình như thế nào, họ mong muốn cái gì trong cái việc mà phát triển cái sản phẩm mới này, để mà từ đó là tích hợp cái Trudy vào trong những cái luồng kinh doanh mới một cách là hữu hiệu nhất. Thì đặc trưng của băng này á, họ rất là lớn, họ đã có sẵn một cái nền tảng đúng kiểu là một cái ngân hàng rất là truyền thống và rất là chặt chẽ về rủi ro. Tuy nhiên trong cái quá trình làm thì chúng tôi mới phát hiện ra thực ra là họ thực chất họ lại rất là cởi mở, họ rất là đẩy mạnh về cái tính sáng tạo, về những cái đổi mới ở trong cái doanh nghiệp. Thì thực chất đó lại là ngược lại là cái cơ hội rất là lớn cho Trudy để mà đồng hành cùng với lại là ngân hàng này. Thì sau khoảng mấy tháng mà hai bên làm với nhau y thể như là một team á, để mà cùng với nhau là launch được cái channel mới cho bên ngân hàng đó. Kết quả đạt được là phải nói là rất là tuyệt vời luôn, rất là không thể tin được. Đó là chỉ sau khoảng 3 tháng mà cả hai team cùng làm với nhau để mà launch được cái sản phẩm mới, cái channel mới, thì bên họ đã phát triển được, chắc cũng phải thu hút được hàng ngàn account, tài khoản mở được hàng ngàn account mới mỗi ngày. Thậm chí có ngày là trên 10.000 tài khoản mới được tạo ra thông qua một cái kênh online này. Thì đó chính là những cái gọi là thành công ban đầu của cái việc đó là Trudy cung cấp một cái nền tảng định danh số để mà giúp họ có thể là phát triển khách hàng của mình. Thì với những cái thành công ban đầu đó thì Trudy cũng đã qua và hợp tác tiếp tục với họ để mà đưa đến rất là nhiều cái sản phẩm, cả một cái hệ sinh thái mới, để mà không phải là chỉ là giúp onboard, giúp phát triển khách hàng đầu tiên, mà là còn là chăm sóc khách hàng ở thời gian sau đó nữa. Từ cái việc là người ta đi ra quầy, người ta sẽ được nhận diện như thế nào, cho đến việc là họ lên họ thực hiện cái du lịch online, rồi họ có thể là tương tác gọi đến với lại là nhân viên thông qua video call, rồi họ sẽ có thể gọi là có những cái tiếp cận với những cái máy self service mà có kết nối vào trong cái nền tảng định danh số của ngân hàng đó luôn. Thì mình thấy là đó là một cái gọi là toàn bộ một cái quy trình là chuyển đổi số, đem lại những cái dịch vụ số rất là toàn diện cho nhân viên, cho khách hàng của ngân hàng đó, theo đúng cái phương châm là customer centric, lấy khách hàng làm trọng tâm. Cảm ơn anh Nam đã chia sẻ về hành trình phát triển TrueAD, cũng những giá trị mà TrueAD đã tạo ra cho người dùng cũng như cho
các khách hàng doanh nghiệp của mình. Và phần tiếp theo thì Ruby có một vài câu hỏi vui và nhanh cho anh Nam. Sau khi chúng ta trao đổi rất là nhiều về công nghệ cũng như những chủ đề khá là nghiêm túc, đúng không ạ? Thì một vài câu hỏi vui cho anh Nam như sau ạ. Câu hỏi đầu tiên là điều gì tạo ra cảm hứng cho anh làm việc mỗi ngày? Đó là được lên nhìn gặp mặt các bạn trong team, và đồng thời thì thấy được những con số nhảy nhảy ở trên màn hình, thấy được cái giá trị của sản phẩm của mình đến với lại là cái doanh nghiệp khách hàng như thế nào. Câu hỏi tiếp theo cho anh Nam là anh có nghĩ là mình thất bại nhiều không, và đâu là thất bại mà anh yêu thích nhất? Có một cái may mắn thì Nam chưa bị trải qua quá nhiều thất bại. Thì có một cái mà có lẽ là mình khá là nhớ, một trong những thất bại khá là sớm trong cái career của mình, đó là khi mà mình sắp tốt nghiệp đại học á, thì trong một cái đám mà những cái đứa học gọi là hàng đầu ở trong lớp á, thì cùng đi xin một cái học bổng AmCham, một cái học bổng rất là danh giá thời lúc giờ. Thì Nam là một trong số những bạn, một số rất là ít bạn bị rớt lại, là không có nhận được học bổng đó, trong khi các bạn khác được. Nhưng bù lại thì sau vài tháng thì khi mà đến được một cái học bổng khác, là học bổng đi học tiến sĩ bên Mỹ, thì Nam lại là một trong một số rất là ít các bạn là được học bổng đó. Thì Nam nghĩ là mình có những cái thất bại mà giúp để mà kích thích mình, đó là có động lực để mà vượt qua và vươn đến những cái mà kết quả lớn hơn. Và nhờ vào học bổng đó nên là hôm nay chúng ta mới có anh Nam làm True AD, đúng không? Yeah. Tiếp theo, cuốn sách mà anh Nam yêu thích nhất và anh nghĩ là nó ảnh hưởng nhiều nhất tới cách mình suy nghĩ và mình sống và làm việc là cuốn sách nào? Thì cái cuốn sách, cái này thì là cho cái giai đoạn sau này, khi mình bắt đầu gọi là muốn hình thành phát triển cái công ty và muốn gọi là xây dựng các sản phẩm đem ra cho bên ngoài á, thì cuốn sách mà ảnh hưởng lớn nhất này cuốn là The Hard Things và The Hard Thing, cuốn sách của Ben Horowitz và Anderson. Thì cái khoảng năm 2015 á, khi mà Nam còn làm cho một cái startup ở bên Silicon Valley, thì thực chất là lúc đó đã có cái cuốn sách của chính ông tác giả ký. Tại vì ông đó là cái nằm trong cái tổ chức mà đã có đầu tư vào cái công ty này. Thì thực ra là sau đó Nam cũng chưa có đọc gì tới hết á, cho đến khoảng năm 2018 thì mình mới đọc lại. Tại vì lúc đó mình đã có những cái đủ trải nghiệm, và mình thấy khi mà mình đọc thì mình thấy nó cung cấp, nó thấm, đúng không ạ? Đúng rồi, nó rất là thấm và nó cung cấp rất là nhiều cái giống như mình nhìn thấy được rất là nhiều cái bản thân của mình ở trong một trong, và sau đó mình cũng hình thành lên một cái tư tưởng theo đúng cái tinh thần trong cuốn sách đó. Khi mà mình xây dựng một cái công ty mới đó là mình phải luôn luôn đi theo cái thứ tự, đó là con người, sản phẩm, và sau đó mới đến lợi nhuận. Thì theo tiếng Anh đó là PPP, là People, Product and then Profit. Thì đó cũng là cái tư tưởng mà em đem lại, em luôn luôn là đem đến khi mà True đi. Thực ra cuốn sách đấy cũng là một trong những cuốn sách mà Ruby rất là yêu thích, bởi vì Ruby cũng làm trong lĩnh vực về khởi nghiệp trong những năm vừa qua, và có những lần mình thỉnh thoảng mình mở ra mình đọc lại cuốn sách đấy, em thấy nó rất là thấm, nó đi vào những câu chuyện thực tế. Có rất là nhiều cái đúng rồi, có những cái khó khăn, những cái challenge, rất là có những cái tâm tối ở bên trong cái công việc kinh doanh, đúng không? Mình phải trải qua. Thường mọi người hay nhìn thấy khởi nghiệp là những câu chuyện rất là hào hoa, ai đó trở thành triệu phú, tỷ phú, trở thành kỳ lân, nhưng mà đằng sau cái câu chuyện tăm tối như anh Nam nói tới thì rất ít khi được nói tới. Và câu hỏi cuối cùng của Ruby dành cho anh Nam, đó là giả sử như anh có một cỗ máy thời gian và có thể quay trở lại 10 năm trước và gặp lại bản thân mình và cho mình một lời khuyên, thì anh sẽ khuyên Nam của 10 năm trước điều gì ạ? Nếu như có cái cỗ máy thời gian quay lại thì Nam chắc cũng không có lời khuyên gì đâu. Tại vì bản thân Nam cảm thấy là trong cái suốt hành trình của mình đó, mỗi thời điểm mình có một cái quyết định hay mình làm cái gì thì vốn dĩ là nó là cái nhân duyên rồi, và khi mà mình làm mà mình đạt đến cái thời điểm này thì mình nghĩ là Nam cũng không có cái gì để hối tiếc, để mà mình cảm thấy là nếu như gặp lại thì mình cần phải làm gì đó khác đi. Tức là không có lời khuyên, về cơ bản đó là anh nói là cứ tiếp tục thôi, đúng không? Đúng rồi. Mình cứ lao ra đó
và cứ sống cứ hết mình thôi, cứ làm theo đúng những cái gì mà gọi là cảm giác hay là trái tim mình mách bảo. Và đó là câu trả lời rất là hay để kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn anh Nam đã dành thời gian cho Vietnam Innovators. Hy vọng sẽ được nhìn thấy TrueAD tiếp tục mở rộng hoạt động phát triển và kinh doanh của mình trong thật là nhiều lĩnh vực trong thời gian tới. Rất là Ruby đã có một cái buổi trò chuyện rất là hay, rất là thú vị, rất là câu hỏi phải nói là rất là hay. Thì cũng rất là cảm ơn chương trình là đã tạo điều kiện cho anh em được ngồi đây và chia sẻ về những cái suy nghĩ về sản phẩm cũng như là những cái dự định mục tiêu tương lai mà Nam cũng như là team đang cần có. Một lần nữa, xin cảm ơn Nescafe đã tài trợ cho tập podcast này. Hãy chill cùng album Nâng niu lắm thiên nhiên ơi, cùng Toliver, Mỹ Anh và Nescafe trên các nền tảng âm nhạc nhé. Thử mường tượng bạn đang cầm một tách cà phê ấm nóng, nhẹ nâng lên như nâng niu cả thiên nhiên hiền hòa. Hít một hơi thơm lừng cho ưu phiền tan theo nhịp thở. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Tin vui cho chúng ta là ứng dụng Vietcetera hiện đã có đầy đủ cả hai phiên bản, iOS trên App Store và Android trên Play Store. Hãy tải ngay về điện thoại để dễ dàng đón đọc những nội dung mới, đón nghe những podcast mới mỗi ngày nhé!